Hy sinh là hy sinh, không cần nói chuyện. Nhất định là hoàng thượng phải thay người đến ở địa điểm chúng ta của họ không phải để rồi. Thiên nhiên muốn là thật sự, mong đảm bảo của những người đã tìm được địa điểm của họ nên vô cùng vui mừng. Sau đó thiên nhiên lại nói là chưa đến lúc cô không thể nói sao. Thiên nhiên quá lợi rồi. Nói vậy là thiên sinh đã tìm được vị trí chính xác của họ. Dựa theo câu thiên tự dân thu đông ta, rồi phối hợp với hạ đầu là hương. Thì xin hãy nói rõ ràng, còn mã xin được không rồi. Xin hỏi còn mã, thế nào là thu đông ta? Sự kiến nói chuyện không thu sinh hạ hương, thu đông ta, chủ thiên đạo sẽ đi giả. Hồn sinh như hoài nam cũng có rồi. Đúng thời giả thu sinh hạ hương, thu đông ta, cũng như một tiết.
là thế nào là ôn thu trong tạng. Sự biết nói chuyện trong sự tu tu linh hạ trường tu tu trong tạng sự tiên đạo chỉ hành giả bổn sinh như hoài nam cũng có rồi tướng thời giả tu linh hạ trường tu tu trong tạng